Vâng. Vâng. 3 triệu. Hả? 3 triệu. 3 triệu hả? Cứ cho bà được tầm 15 triệu rồi chứ
em chỉ chắc là được ngủ Nếu mà chưa thì nó quay lại một tầm cá kiếm thực thay thì em không biết nữa chờ một cái chụp xong chụp tiếp lại chụp cái sáng ngủ sáng sau đấy đi kiếm bằng xa rồi. Ở nhà không có view kiếm bằng xa để xem sao. Sao mình chơi qua chơi rồi. Ô mẹ. Liệu anh ra đấy không có làm nó, có làm gì nó có gì vậy không? Nếu mà anh ra đấy thời gian nó có áp giải được gì không?